Không lấy tay, không lấy tay. Mình múc từng ít một con không đủ con. Mình cho con khác với, ném cho con khác với, con đừng có cho chỗ này, nhỏ cho khác đúng thôi. Cho con khác với. Ném cho chỗ khác với con, đúng rồi. Chết không?